Trong tâm thức của đa số người Việt Nam và ngay cả bản thân mình vài năm trước đây cũng vậy, thì với mình khái niệm Chúa Thượng Đế là một thứ gì đó có vẻ xa xôi, hoang đường. Cho tới khi mình bước vào con đường yoga này, cái thứ phương pháp thiền định mà phải lấy tâm thức của một đấng tối cao để làm trọng tâm á, thì mình mới bắt đầu nghiêm túc tìm hiểu. Thế hình dung về Chúa trong tư tưởng của những triết sĩ Ấn Độ cổ đại là gì? Cho tới khi mình đọc ở trong giáo trình của mình viết về những biểu hiện của Thượng Đế trong lúc thiền là như thế nào, thì mình mới thấy hóa ra là vậy. Thường như thế nào, những biểu hiện đó tin rằng trong chúng ta tất cả những ai đã từng thiền thì cũng đều đã ít nhiều ở một mức độ nào đó đã được trải nghiệm nó rồi, chỉ là cái cách gọi khác nhau là người ta bối rối ấy. Trước khi đi vào chi tiết ấy, có điều mình phải nói rõ là những điều mình sắp nói tới đây thì đối với vị Guruji Brahmayananda cho rằng đó chỉ là những niềm vui nhỏ nhoi dọc trên hành trình thiền. Nó chưa thể sánh được với trạng thái tâm thức tối thượng, nơi mà sự an lạc vĩ đại nhân lên gấp 1000 lần, và nó là cái đích cuối cùng mà tất cả mọi yogi đều hướng tới. Tuy nhiên cũng không thể xem nhẹ những cái trải nghiệm đó được, nó như là những bước thang nhỏ và để dẫn người ta tới một trạng thái tâm thức dần mở rộng hơn và cuối cùng dẫn tới sự hợp nhất trọn vẹn. Những biểu hiện này nó thường không xuất hiện riêng lẻ mà thường có sự liên đới với nhau. Thứ nhất, rung động. Có lẽ bạn đã từng nghe các cổ thư nói rằng bản chất nguyên thủy của công cuộc sáng tạo của Thượng Đế đó chính là rung động, sau đó rồi mới tới ánh sáng âm thanh. Hay là bạn đã nghe nói bản chất của mọi thứ không phải là vật chất mà đều là rung động. Trong thiền định, rung động không nhất thiết phải là sự rung lắc cơ thể một cách vô thức hay là sự co giật đùng ở trong một số phương pháp thiền, mà đôi khi nó thể hiện ở sự vi tế hơn rất nhiều. Ví dụ như về cảm giác có một luồng điện chạy dâng ra hoặc chạy dần dần ở trong cơ thể. Thường thì cái cảm giác đó nó tiếp nhận rõ nhất là nguồn điện đó bắt đầu thâm nhập vào từ vùng đỉnh đầu, sau đó có thể chạy dọc trong cuộc sống, chạy trong cơ thể. Nguồn điện đó nó không làm mình đau, nhưng mà có thể bạn phải căng cứng các cơ trên cơ thể lên để phản ứng lại với nó. Hoặc có thể bạn có cảm giác nhức nhối dữ dội ở vùng giữa hai lông mày, vùng con mắt thứ ba, hay là bạn cảm thấy có một nguồn năng lượng tích tụ ở trên đỉnh đầu, một cái thứ luồng khí nó bay là trên đỉnh đầu, giống như là một con sóng nó trườn qua trườn lại trên đỉnh đầu vậy. Cái mô tả của mình nghe nó tởm thật, nhưng mà thực sự đó là cái cảm giác mà mình cảm nhận thấy trong thiền. Hoặc là có cảm giác như có thứ năng lượng gì đó chạy dần dần, chạy khiến tê tê ở vùng da, ở khắp vùng da trên cơ thể. Dù là cơ thể mình đang bất động, nhưng mà cái năng lượng ở bên trong thì nó vẫn cứ chuyển động. Tuy nhiên đó vẫn chỉ là ở tầng thiền khá sơ khởi mà thôi. Khi mà bạn còn thiền sâu hơn, định sâu hơn nữa, thì bạn sẽ cảm nhận được những cái nguồn rung động vi tế hơn nữa. Bạn cảm thấy cơ thể mình nó không còn là một khối xương thịt rắn chắc nữa, mà nó như là những khối năng lượng, nó như là sóng ấy, nó tan chảy thành sóng. Đấy là ở một trạng thái thiền đã rất cao rồi, và người đó cảm thấy như là cơ thể mình là một khối năng lượng dao động, không còn có sự ranh giới giữa bên trong và bên ngoài nữa. Tất cả mọi vật xung quanh là những khối năng lượng trôi bồng bềnh trong không gian. Khi đó thì người đó thực sự đã đạt được tới trạng thái ý thức hiện diện ở khắp mọi nơi rồi. Bạn có thể xem một video khác của mình nói về điều này, 3 trạng thái ý thức, để hiểu rõ hơn điều mình đang nói. Đối với những nhà hiền triết, những hành giả yogi cao cấp ấy, thì chúng ta khá là điếc ở trong thế giới này, ở trong vũ trụ này. Chúng ta không nghe được những âm thanh ở bên trong cơ thể mình. Tại những vùng luân xa chính khác nhau ấy, thì có khi mà chúng chuyển động, năng lượng sẽ có tạo ra những âm thanh khác nhau này. Chúng ta không thể nghe được những âm thanh huyền diệu ở cõi giới trung giới, hay là chúng ta không thể nghe được những âm thanh ở vũ trụ xa xôi ngoài kia như sao hỏa, sao mộc khi chuyển động chẳng hạn, thì chúng sẽ tạo ra những âm thanh như thế nào. Ok, cách thức của yoga đó là rút sự chú ý, rút những giác quan ra khỏi thế giới bên ngoài và để hướng vào bên trong. Trong trường hợp đây đó là
tắt sự chú ý khỏi những âm thanh phiền nhiễu bên ngoài và để lắng nghe âm thanh bên trong cơ thể. Cho tới khi bạn nghe tới được âm thanh ôm được coi là nguồn gốc của mọi âm thanh trong vũ trụ, và bạn nghe được âm thanh đó bằng thính giác nội tâm của mình, đó cũng là lúc người đó đã hiệp thông với Thượng Đế. Bên cạnh âm thanh rung động còn tạo ra ánh sáng. Nếu như là một người có đức tin sâu sắc hẳn về một tôn giáo nào đó, thì bạn có thể sẽ thấy ánh sáng kết tinh lại thành một vị thần Phật như vị Chúa Giêsu, Đức Phật, Quan Thế Âm Bồ Tát, vân vân. Nghĩa là bạn sẽ thấy được hình hài ánh sáng dưới dạng một vị, một đấng mà bạn tâm hồn mình luôn khao khát được chiêm ngưỡng ấy. Còn với một người mà không thiên hẳn về một đức tin, một tôn giáo nào như mình chẳng hạn, thì sao? Mình sẽ nhìn thấy ánh sáng dưới dạng đơn giản là ánh sáng thuần khiết, và hay người ta còn gọi là hào quang đấy. Trải nghiệm của mỗi người có thể khác nhau, còn với trải nghiệm bản thân mình thì nó là những hình tròn, những cái dải ánh sáng có thể nó dần trụm lại nhau thành hình tròn và nó dần thu nhỏ lại, hoặc nó là những hình tròn mà nó dần bung tỏa ra, lớn rộng dần ra, và cứ như thế những cái hình tròn nhỏ đồng tâm nối tiếp nhau xuất hiện. Có một đặc điểm chung đó là những cái dải ánh sáng đó ấy, nhìn cái cách nó chuyển động trông cực kỳ duyên dáng và sang chảnh, và đi kèm với đó mình có cảm giác vui sướng, an lạc mà không một ngôn từ nào có thể diễn tả được bằng lời. Biểu hiện thứ tư, trí tuệ hiển lộ. Ở mức độ cơ bản và thông thường nhất, người ta thường đem những câu hỏi, những khúc mắc ở trong cuộc sống vào thiền định, và để rồi khi kết nối với một nguồn năng lượng cao hơn thì họ sẽ có được sự thông suốt. Hoặc là với những người làm về sáng tạo chẳng hạn, thì đây thực sự là một mỏ neo cho những ý tưởng mới. Với mình thì những ý tưởng mà mình tải được về trong thiền định nó dồi dào hơn rất nhiều so với tốc độ mà mình ra một video mới. Ok, đấy chỉ là bề nổi của tảng băng. Còn ở mức độ cao cấp hơn, với những thiền sinh phát triển hơn ấy, thì thiền định thực sự mở ra một kho trí thức vô hạn. Họ có khả năng truy cập được tàng thư vũ trụ Akashic. Đó là thứ mà lưu trữ những kiến thức của nhân loại từ cổ chí kim. Và có những nền văn minh xa xưa khi mà bị sụp đổ ấy, người ta không tìm thấy những tư liệu ghi chép về nó. Tuy nhiên kiến thức của nó vẫn còn được lưu trữ ở trong không gian, ở dưới dạng những dải tần số, và những người có mức năng lượng phù hợp thì sẽ truy cập được nó. Có những người cả đời không đọc hàng vạn cuốn sách, họ không màng tới những tin tức của thế gian, nhưng mà bên trong họ vẫn có chứa đựng sự thông tuệ của cả một vũ trụ. Với riêng bản thân mình ấy, thì có lẽ ở thiền định cũng mở ra cho mình một chút cái gì đó về trí tuệ, nhưng mà nó vẫn chưa thể hiện rõ ràng lắm. Cho nên vì thế lần này mình không thể nói thêm được về trải nghiệm của mình nữa. Trạng thái thứ 5, tình yêu. Tình yêu hay mình hiểu ở đây là lòng từ bi ấy, lòng từ bi đối với muôn loài, đối với muôn vật. Lòng từ bi thực sự có xung năng để hóa giải những năng lượng tiêu cực trong trường năng lượng của một con người. Các nhà huyền học hay thậm chí những nhà khoa học đã công nhận một điều là có sự tương quan giữa tính cách, giữa sự tiêu cực của một người đối với bệnh tật của người đó. Rất nhiều người nói về tình yêu thương với tất cả mọi người, tình yêu thương với Thượng Đế. Họ nói về nó, giao giảng với nó nhiều như là một khẩu hiệu, nhưng mà bên trong họ lại chưa chắc thực sự đã có điều đó. Và cái sự giả tạo hay là cái hình thức đó ấy, sẽ chẳng có giúp ích gì cho sự phát triển tâm linh của một người cả. Tuy nhiên người ta hoàn toàn có thể phát triển được lòng từ bi thông qua thiền định. Khi mà bạn thiền định đủ sâu sắc, bạn sẽ được kết nối với tình yêu thuần khiết của nguồn, và khi đó bạn sẽ hiểu được, sẽ được thực chứng, được trải nghiệm bằng xương bằng tủy. Bạn hiểu được về nó như thế nào là tình yêu vô điều kiện, chứ nó không còn phải là lý thuyết suông trên sách vở nữa. Và đồng thời với đó bạn sẽ được trải nghiệm sự hoan lạc vô cùng mà nguồn năng lượng đó đem lại. Năng lượng của lòng từ bi hoàn toàn có công năng để hóa giải, để gột rửa được những năng lượng tiêu cực ở trong linh hồn của một người, và để linh hồn người đó được thanh sạch, thanh khiết hơn. Chỉ khi đó mới là điều kiện cần để một người có thể đạt được vào trạng thái đại định tối thượng Samadhi được.
Biểu hiện thứ 6, sự bình an tĩnh tại. Đó là trạng thái vắng bóng mọi ưu phiền, lo toan, đau khổ. Và khi sự bình an ngự trị trong tâm trí bạn, bạn sẽ có cảm giác được che chở, có cảm giác sự an lành sâu sắc. Khi mà không còn những gợn sóng xao động nữa sẽ là lúc hình ảnh Thượng Đế hiển lộ rực rỡ nhất trên mặt hồ tâm thức của bạn. Biểu hiện cuối cùng, hạnh phúc vô tận. Bạn có bao giờ tự hỏi tại sao những vị ẩn sĩ vĩ đại họ lại bỏ hết mọi danh vọng, quyền lực, tiền bạc của thế gian để chọn cuộc sống vô cùng ảm đạm nơi núi rừng sâu hoang vu như vậy? Rốt cuộc thì mục đích của mọi người vẫn là mưu cầu hạnh phúc. Nếu như chỉ chạy theo những thứ phù du ở bên ngoài ấy, thì sẽ không bao giờ là đủ. Bạn mong muốn được có một thứ tài sản này và sau một thời gian ngắn người ta sẽ trả nó và rồi lại cứ muốn thứ khác nữa. Còn nếu sống với sự hoa lạc ở bên trong thì nó luôn luôn mới mẻ, tuyệt diệu và không bao giờ cạn kiệt. Thay cho đoạn kết, hành trình thiền không phải là đi tìm kiếm một đấng tối cao xa xôi nào đó trên 9 tầng mây, mà thiền là để trải nghiệm những ánh sáng, tình yêu, hạnh phúc, trí tuệ, sự an lạc nó vốn đã có sẵn ở bên trong bạn rồi. Hãy để lại bình luận để chia sẻ lại về trải nghiệm của riêng bạn trong thiền định nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.